hạnh phúc là thế. Khi yêu ai chẳng cần biết nữa, khi thương ai thì dù trong mưa vẫn cảm thấy ấm áp dư thừa. Rồi khi anh thấy em trong tay một người khác, em sao quên được khoảnh khắc đây, em bên ai hạnh phúc như vậy. Và để anh đi, xem như ta lần đầu chia ly, cũng là lần cuối hy sinh. Thì em cứ đi đi, hãy cứ xa anh và đừng ngẫm nghĩ. Hạnh phúc ra sao yêu thương như nào, chỉ thêm thời gian lãng phí. Từ thì em cứ đi đi và đừng ngẫm nghĩ về đâu.